Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại channel của Thi. Hôm nay Thi sẽ bán Uzi nha. Và ở đây Thi có một cái ốp lưng dành cho iPhone 5 và Thi cũng sẽ thử bán nha. Đây, hình hoa rất là đẹp, màu xanh, iPhone 5 nha các bạn. Đó, có giá là giá là 19k thôi, rất là rẻ nha. Rồi vào đây Thi bán Uzi và Thi chỉ giao cho ở thành phố Hồ Chí Minh thôi nha các bạn. Tiền ship là cô Việt sẽ tính cho các bạn nha. Rồi đầu tiên là mình có đó chính là một cái combo số 1. Combo Uzi này gồm 3 em như thế này, một em kem, một em kỳ lân, một em bánh dày. Các bạn lại cái phần giới thiệu bộ sản Uzi á, các bạn sẽ thấy mấy cái em này mình sẽ cho các bạn xem lỗi của nó nha. Và combo này sẽ có giá là 20. Combo số 2 nha, cái này combo số 3 gồm 10 em Uzi giấy như thế này, 10 em nha các bạn, giá là 17. Tiếp theo là combo gồm 1, 2, 3, 4, 5, 6 em, có giá là 22 nha các bạn. Tiếp theo là combo này gồm 6 em, đúng rồi 6 em, 17k luôn. Rồi Thư chỉ bán có 3 combo này thôi nha. Rồi thì mình sẽ nói lại tiền ship là Go Việt sẽ tính cho các bạn nha. Mà mình chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh thôi. Và các bạn mua một combo mình cũng ship luôn nha, một combo cũng ship. Nhưng mà đó, một combo mình cũng ship luôn. Không, nhưng mà các bạn mua 2 combo mình mới ship. Mình nhầm nha, 2 combo mình mới ship. Ví dụ bạn mua một combo này và combo này thì mình mới ship nha. Giá rất là rẻ rồi nên là bạn có thể mua, hoặc là bạn mua combo này hoặc với combo này với cái này cũng được. Thì tiền ship là Go Việt sẽ tính các bạn nha. Khi mà bạn đặt hàng mình á thì bạn xuống phần mô tả để xem Zalo thì lúc đó bạn sẽ được nhận liền luôn. Mình sẽ gửi Go Việt cho bạn nha. Ok. Và video của mình tới kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này cho mình một like, share và subscribe được, quên chia sẻ bạn nhé. Bye bye. Cách mày phần mô tả nha.